Xin chào các bạn đã đến với series Loco, một series hoàn toàn mới của Vietcetera. Trong Loco chúng mình sẽ khám phá những câu chuyện của những thương hiệu nội địa Việt Nam và một phần nào đó tìm ra được những bí quyết để họ có thể tìm được những cái thành công của ngày hôm nay. Thì khách mời của chúng ta ngày hôm nay thì là một cái nhân vật của một thương hiệu đã khá là quen thuộc với cả người tiêu dùng Việt Nam rồi. Thì xin giới thiệu anh Trần Nhật Quang là founder của chuỗi cà phê La Việt. Rất cảm ơn Dancy Redder đã đồng hành cùng chương trình, cùng góp sức thúc đẩy sự phát triển của thương hiệu Việt. Để bắt đầu chương trình ấy, thì em định mượn một câu hỏi của chị Thùy Minh cơ trong Have a Sip, nhưng mà em nghĩ nó chưa phù hợp lắm, cho nên là em sẽ sửa nó một chút và hỏi anh là ly cà phê đầu tiên anh uống vào buổi sáng là gì? Đó là một cái ly cà phê mà nó tạo được cho mình cái sự an tâm và mình cảm nhận được ví dụ như một bạn barista hoặc là một người bạn của mình hay là những người thân của mình pha cà phê cho mình uống thì mình cảm nhận được cái tình cảm, cái sự trân trọng mà họ dành cho mình. Khi mà mình pha cà phê mời người khác cũng vậy. Tại vì đôi khi mình cũng sẽ bắt đầu một buổi sáng bằng việc là sẽ đi pha bình cà phê, mời những người bạn của mình hoặc là mời những người thân của mình hoặc thậm chí mời các bạn trong team của mình, thì mình sẽ bỏ vào trong đó rất là nhiều những cái sự chia sẻ, và mình mong muốn rằng là khi mà mọi người uống ly cà phê của mình thì mọi người sẽ thấy vui. Đây cũng là một podcast phỏng vấn, chia sẻ những câu chuyện của những cái thương hiệu nội địa đi. Thì đối với cả anh Quang ấy, thì điều gì làm nên một cái thương hiệu nội địa, một cái thương hiệu của Việt Nam đi? Mình không có một cái định nghĩa nhất định cho một cái thương hiệu nội địa, vì bây giờ đang ở trong cái quá trình toàn cầu hóa. Sẽ rất là khó để mà nói cái câu chuyện là một cái thương hiệu nội địa nó phải là 100% sử dụng tất cả các cái nguồn lực của địa phương. Tuy nhiên đối với mình thì mình nghĩ rằng là có khi bởi vì mình là một cái thương hiệu nội địa điển hình, cho nên mình cảm thấy rằng là nó được sinh ra ở cái nơi nào mà sử dụng tối đa các cái nguồn lực về nguyên vật liệu, về con người, về khoa học kỹ thuật, về thị trường, thậm chí cả về những cái vấn đề liên quan đến vĩ mô như là về chính sách. Đó là những cái yếu tố mà mình nghĩ rằng là nó sẽ giúp cho một cái thương hiệu nó được khẳng định là cái thương hiệu này là từ đây sinh ra và nó nhằm phục vụ trước hết cho cái cộng đồng ở địa phương này. Thế thì em nghĩ rằng có một cái câu hỏi mà mọi người cũng hay đặt ra với cả những cái thương hiệu được coi là nội địa đi. Đến khi nào mà nó trở thành một cái thương hiệu quốc tế? Tức là nó được sử dụng những cái nguồn lực của Việt Nam nhưng mà có yếu tố nước ngoài, thì điều gì sẽ khiến nó dần dần chuyển từ nội địa sang thành quốc tế? Khi nó đủ mạnh. Mình nghĩ là vậy. Khi nó đủ mạnh và cái giá trị mà nó tạo ra nó không còn chỉ dừng lại ở việc là phục vụ cho cái cộng đồng địa phương hoặc là một cái khu vực nhất định hay là một quốc gia nhất định, thì lúc đấy nó sẽ vượt ra khỏi cái biên giới của địa phương đấy hoặc là của quốc gia đấy. Và khi mà nó đã vượt khỏi biên giới thì nó cần rất là nhiều cái sự chuẩn bị, và nó cũng sẽ sử dụng thêm các cái nguồn lực ở bên ngoài vào để nó phù hợp với lại cái sự phát triển và lớn mạnh của nó. Thế thì 5 điều Việt Nam nhất của thương hiệu La Việt là gì? Nếu mà nhất thiết phải là con số 5 thì mình xin lọc ra và mình cũng chia sẻ luôn với Long với mọi người. Thứ nhất là La Việt là được sinh ra ở Việt Nam, cụ thể là ở Đà Lạt, nơi mà có cái vùng nguyên liệu cà phê Arabica tốt nhất của Việt Nam hiện nay. Thứ hai nữa là La Việt thì hoàn toàn 100% là sử dụng cái nguyên liệu cà phê của Việt Nam, vì mình có rất là nhiều lựa chọn. Mình cũng có thể sử dụng một phần cà phê nguyên liệu của Việt Nam và một phần cà phê nguyên liệu đã tốt rồi của các cái quốc gia khác có thể nhập về, hoặc bằng cách nào đó mình có thể có được. Nhưng mà tại vì thời điểm đầu tiên khi mà mình bắt đầu làm cà phê thì mình thấy rằng là mình cần cái chất lượng cà phê nguyên liệu của Việt Nam, một cái giá trị mà nó tốt hơn hiện tại tại thời điểm cách đây khoảng hơn 10 năm trước. Cho nên mình đặt tên nó là La Việt là bởi vì mình muốn là chú trọng vào việc là sử dụng cà phê nguyên liệu của Việt Nam và làm ra các cái giá trị trước hết để phục vụ cho người Việt. Yếu tố thứ ba mà nó mang tính Việt Nam nhất là Việt, mình nghĩ là cái này mình nói nó hơi cá nhân một chút xíu. Đó là cái La Việt thì tập trung vào kế thừa cái giá trị văn hóa cà phê của Việt Nam và được sử dụng nó ở trong các cái sản phẩm hay là các cái giải pháp về cà phê của La Việt. Nói cái này thì cái giá trị về văn hóa cà phê Việt Nam thì nó rất là lớn, và khi mà làm cà phê thì mình thấy rằng là Việt Nam là một quốc gia khá là đặc biệt,
mình trồng ra rất là nhiều cà phê, xuất khẩu đi rất là nhiều nơi trên thế giới. Nhưng mình cũng là một cái quốc gia mà sử dụng nhiều cà phê và có những cái giá trị về văn hóa cà phê của địa phương cực kỳ là độc đáo. Gần như ở trên thế giới thì cái văn hóa cà phê của Ý đã chi phối rất là mạnh và sẽ có cái không gian rất là hạn chế cho những cái giá trị cà phê địa phương có thể phát triển và khẳng định được cái giá trị của mình. Tuy nhiên ở Việt Nam thì mình có nhiều những cái giá trị đó, nhỏ nhỏ một chút thôi cộng lại, nhưng mà mình cũng tạo nên một cái sự khác biệt, đóng góp cho cái ngành cà phê nói chung của thế giới, như là cà phê phin hay là cà phê sữa, thậm chí là cà phê vợt, cà phê trứng. Lớn nhất đó là cái văn hóa tiêu dùng cà phê của người Việt Nam, nó thiên nhiều về cái sự chia sẻ và thưởng thức hơn là về nhu cầu. Và cái đấy nó tạo nên một cái sự khác biệt để mọi người đều thấy rằng khi đến Việt Nam thì ai cũng có thể rất là dễ dàng nói về cà phê, hoặc là ngồi cà phê hay là mời nhau ly cà phê. Yếu tố thứ tư thì mình nghĩ rằng là hiện tại bây giờ thì từ founder cho đến các cái bạn làm trong team của mình đều là người Việt Nam. Hầu hết trong team của mình là các bạn trẻ, với cái sự nhiệt huyết và cái mong muốn làm một cái gì đó, tạo ra một cái giá trị tốt cho cái ngành cà phê của Việt Nam nói riêng, và cái ngành cà phê ở trên thế giới nói chung, theo những cái nguồn lực và cái điều kiện mà mình có. Còn cái yếu tố cuối cùng là yếu tố thứ 5, thì hiện tại bây giờ thì mặc dù là cà phê nguyên liệu cũng giống như là các cái đơn vị khác, mình cũng có xuất khẩu cà phê nguyên liệu qua các cái thị trường khó tính như là Nhật Bản hay là Mỹ. Tuy nhiên những cái giải pháp tốt nhất mà là Việt đang làm ra, như là giải pháp về cà phê gói để tiêu dùng ở nhà hay là các cái quán cà phê, thì mình hoàn toàn tại thời điểm này là đang phục vụ ở thị trường của Việt Nam. Tóm tắt nhanh lại một chút là 5 điểm Việt Nam nhất của là Việt chính là nơi sinh ra, cái nguyên liệu, cái văn hóa, con người cũng như là cái thị trường. Có một cái em muốn tò mò một chút thôi là về mặt nguyên liệu. Em có thấy một cái bài phỏng vấn trước đây anh có nói là cái giống cà phê, giống hạt cà phê trước đây, trước 2007, trước 2008 thì mọi người thường chú trọng vào sản lượng thay vì chất lượng cà phê đó. Thì lúc mà mình tạo ra cái mô hình của là Việt, ít nhất là cái trang trại của mình có phải nhập bất kỳ cái giống gì, cà phê gì ở bên nước ngoài về không? Cái này có. Thì chia sẻ một chút về cái giống cà phê. Giống nó sẽ tạo nên cái nguyên liệu là cái hạt cà phê nhân. Thì thực ra trong một khoảng thời gian khá dài thì cái mục tiêu để mà tạo nên một cái dấu ấn ở trên thị trường cà phê thế giới, đó là Việt Nam xuất khẩu, trồng và xuất khẩu rất là nhiều cà phê. Và mình thường có xu hướng là sử dụng những cái giống cà phê mà có cái sản lượng rất cao. Cái việc sử dụng giống mà có sản lượng cao nó sẽ đem lại cái lượng cà phê nhiều, và nó sẽ hợp với cái câu chuyện là mình sẽ tìm được những cái khách hàng mà họ mua cà phê nguyên liệu với số lượng nhiều để họ sản xuất. Nhưng nó đem lại rất là nhiều cái hệ lụy. Hệ lụy đầu tiên đó là nó bào mòn cái dinh dưỡng trong đất năm này qua năm khác, và đất đai sử dụng để trồng cà phê đó thì gần như không có cái thời gian đủ để nó tái tạo, và không có khả năng tái tạo đất thì cái khả năng phụ thuộc vào cái phân bón vô cơ là phân hóa học nó rất là lớn, và nó làm cho cái đời sống của cái người trồng cây cà phê đấy nó rất là bấp bênh. Bởi vì hầu như là người ta sẽ phụ thuộc vào cái giá tại thời điểm bán, và người ta sẽ phụ thuộc vào cái chi phí đầu tư về phân bón. Như cái giá phân bón trong năm nay thì nó cao, rất là cao đến nỗi mà mình cũng không thể nào hình dung ra được nó có thể cao như vậy. Ví dụ như một tấn phân bón hồi trước thì nó có thể 15 triệu, nhưng mà tại thời điểm này nó đã gần 30 triệu. Có nghĩa là nó tăng 100% giá trị của nó, và nó tạo nên cái khó khăn cho cái người trồng cà phê. Cho nên cái mô hình cà phê mà tập trung về sản lượng đôi khi nó cần phải được điều tiết lại để làm sao mình cân bằng giữa cái câu chuyện về sản lượng lớn và cái chất lượng tốt. Thế thì câu hỏi của Long lúc nãy nó có hỏi là trong cái quá trình mà mình làm thì mình có phải nhập những cái giống cà phê bên ngoài vào không á? Thì như là Việt trong rất là nhiều năm cố gắng làm sao để mà sàng lọc và lựa chọn được những cái giống cà phê mà nó phù hợp với cái điều kiện khí hậu của Đà Lạt. Và mình cũng cố gắng nhập một vài cái
giống cà phê, hoặc là bạn bè ở trên thế giới họ chia sẻ và mình đem về mình trồng thử. Thì trong đó nó có nhiều cái giống cà phê mà nó có cái chất lượng rất là tốt, và mình cũng trải qua một cái giai đoạn rất là dài để thử nghiệm nó. Có cái thì thành công, có cái thì chưa thành công, và kết quả bây giờ thì nó đang bắt đầu manh nha có rồi, và mình hy vọng là trong một vài năm tới ấy, thì mọi người sẽ được thưởng thức cái thành quả của nó. Có một cái mà anh nhắc đến là đối với cả một cái thương hiệu nội địa, đó chính là cái giá trị nó mang lại cho con người, ít nhất con người Việt Nam. Thì lúc mà mình bắt đầu gọi là cân nhắc đến việc làm cà phê nội địa, mình có nghĩ rằng cái sự thay đổi, cái tác động của nó đến với cả những người trồng cà phê, những người làm nông nghiệp tại Đà Lạt không? Khởi đầu thì mình không nghĩ đến chuyện đấy. Vì mình xuất phát điểm của mình thích nông nghiệp, mình thích các cái giá trị mà nông nghiệp nó tạo ra cho nhân loại. Cho nên là mình ngay từ hồi mà mình còn nhỏ là mình đã sống trong cái môi trường đó. Chắc ngày xưa khi mà đi học thì anh em mình có học cái bài học của nhà bác học Lương Định Của, đúng không? Thì ngay từ hồi nhỏ đó, khi mà mình nghe câu chuyện, nghe cái đọc cái chuyện đó, thì mình đã thấy rằng là nếu như mà một người mà họ có cái tri thức và kỹ thuật mà họ có thể được ứng dụng vào để tạo ra các cái giá trị ở trong những lĩnh vực khác nhau, phục vụ cho xã hội hay phục vụ cho nhân loại, thì nó rất là có ý nghĩa. Cái cuộc sống của họ nó rất là có ý nghĩa. Cho nên là mình nghĩ rằng là đấy lý do vì sao mà mình thích nông nghiệp là vì vậy. Mình thích bởi vì mình bị ảnh hưởng bởi cái câu chuyện này. Thì khi mà mình bắt đầu thì mình cứ cố gắng làm sao để tạo ra cái giá trị tốt nhất theo cái cách nhìn nhận của mình. Tuy nhiên mình làm khoảng 2 năm thì mình mới phát hiện ra là một cái giá trị tốt đẹp nó cần phải có nhiều người đồng hành cùng với mình. Cho nên là bắt đầu từ năm thứ 2 trở đi mình mới nghĩ ra cái câu chuyện là cần phải chia sẻ để mọi người cùng có được cái nhìn nhận chung và cùng nhau làm được những cái giá trị nó tốt hơn. Cho nên bây giờ nếu như ai đó ở trên thế giới mà uống được một cái ly cà phê ở Việt Nam mà người ta cảm thấy vui, cảm thấy nó ngon thì nó là cái thành quả của rất là nhiều người đã cùng nhau chia sẻ và nỗ lực để làm ra nó. Và những cái người mà đáng được trân trọng nhất thì hầu như lại không phải là những người mà xuất hiện một cách rộng rãi ở trên truyền thông hay là mạng xã hội, mà đó là những người thực sự là lao động rất là cần cù ở trên mảnh vườn của họ, ở trên thửa ruộng của họ, và cái đó là cái mà thực sự rất là đáng trân trọng. Thật ra là có một cái đặc thù của cái ngành nông nghiệp ấy, là cái giá trị gia tăng, thặng dư nó rất là rõ ràng. Một cái bài báo em nghĩ cách đây cũng 7 năm rồi, thì từ lúc mà cái mô hình cũ thiên về sản lượng, giá bán ra chắc, so với cái mô hình mới là thiên về vừa cân bằng được về sản lượng và vừa cân bằng về chất lượng, thì cái giá bán ra trên kg cũng tăng gấp đôi. Đấy là một cái số em thấy cũng rất là ấn tượng, và thấy rằng cái giá trị khi mà mình tập trung vào cái sản phẩm cốt lõi, nó ra không chỉ là những cái sản phẩm cho cái người làm, người chủ, và cho hoàn toàn là những con người xung quanh nữa. Thì thật ra là cái này em nghĩ nó là một cái quá trình. Đối với em có một số con số mà em muốn chia sẻ với cả mọi người là Việt là thành lập vào 2013, 2014 thì mọi người tham gia mở workshop, 2015 là cửa hàng đầu tiên ở Đà Lạt, 2018 là Sài Gòn và 2020 là ở Hà Nội. Thì đó là 5 con số mà em xem được. Nhưng mà đối với anh là founder của Là Việt đi, thì đâu là 5 con số gọi là ấn tượng và quan trọng nhất với thương hiệu Là Việt? Thì để cho mọi người dễ hình dung, mình nói về các con số mà mọi người dễ nhớ. Số 1 là bởi vì năm 2013 khi mà Là Việt mới được thành lập, thì ngoài founder ra thì trong team staff là chỉ có một người thôi, và bạn là cái người mà rất là quan trọng và hiện tại bây giờ đang đảm nhận cái vị trí cũng vô cùng quan trọng trong Là Việt, đó là giám đốc sản xuất. Bạn tên là Phan Xuân Phong. Bởi vì Là Việt là cái giá trị cốt lõi vẫn là sản xuất, vì được thành lập ở vùng nguyên liệu, nơi bao bọc bởi rất là nhiều vườn cà phê là trên Đà Lạt. Cho đến tận bây giờ thì cái giá trị mà bạn tạo ra cho Là Việt cũng như là trong cái câu chuyện của Là Việt nó rất là có ý nghĩa với mình. Cái này thì cũng dễ hiểu thôi. Hiện tại thì Là Việt có 10 quán cà phê ở Đà Lạt, ở Sài Gòn, ở Hà Nội và ở Quy Nhơn.
100 là bởi vì ngoài cái bộ phận sản xuất khoảng 100 bạn ra thì là Việt với 10 quán này cũng có khoảng 100 các bạn là barista làm việc ở các cái quán cà phê ở khắp nơi, từ Sài Gòn cho đến Đà Lạt, Quy Nhơn và Hà Nội. Và hơn 100 con người này hàng ngày tạo ra cái sản phẩm ở tại các cái quán. Nó là cái sản phẩm sản xuất trực tiếp, và các bạn giống như là một cái người đại diện của là Việt để mà đem những cái giá trị về cà phê đến với lại mọi người. 1 triệu, thực ra mình nói số 1 triệu để mọi người dễ hình dung thôi. Nó cũng không hoàn toàn là chính xác như vậy, nó sẽ hơn số đó nhiều. Nhưng mà đấy là cái số lượng ly cà phê mà với 10 quán và 100 con người này tạo ra hàng năm. Và cũng nhờ cái sự đón nhận của mọi người mà cái con số này nó đang tăng lên. Và mình cảm thấy rất là vui vì điều này. Còn sau 1 triệu thì mình không đếm nữa, nó là vô cùng. Bởi vì ngoài việc là tạo ra những cái ly cà phê hiện hữu hàng ngày thì là Việt còn tạo ra các cái sản phẩm cà phê để mà bán và cho mọi người có thể pha cà phê ở nhà. Thì cái việc mà mọi người uống cà phê hay là tìm đến cà phê là bởi vì mọi người muốn tìm đến một cái trải nghiệm nó tích cực và vui vẻ. Và rất là may mắn là Việt là một phần để mà giúp cho mọi người có được cái trải nghiệm tích cực và vui vẻ đấy. Cho nên thực ra nếu mà để đo đạc về cái cách trải nghiệm của mọi người thì nó rất là vô cùng. Nó bắt đầu bằng một ly cà phê nhưng mà nó có thể tạo ra những cái giá trị rất là lớn. Vậy thì 5 cái đầu tiên của là Việt là gì? Đầu tiên nhất thì nó bắt đầu từ mình là mình thích về nông nghiệp. Và mình tìm hiểu rất là nhiều năm về nông nghiệp của Việt Nam. Thì mình nhận thấy rằng là Việt Nam là một cái quốc gia, mình là cường quốc về nông nghiệp. Cái thế mạnh của Việt Nam so với các quốc gia khác nó sẽ không so sánh bằng khoa học kỹ thuật hay là bằng quân đội mạnh súng đạn, đúng không ạ? Nó sẽ so sánh bằng cái việc là mình làm sao lấp đầy cái dạ dày đang đói của rất là nhiều nơi ở trên thế giới. Và Việt Nam trong suốt cái lịch sử hàng nghìn năm thì mình đều có cái thế mạnh về nông nghiệp. Người Việt Nam từ khởi thủy cho đến tận bây giờ thì đều gắn với các cái giá trị về nông nghiệp. Cho dù mình có thừa nhận nó hay không thì cái nông nghiệp nó vẫn rất là quan trọng. Nông nghiệp nó quan trọng không phải chỉ với người Việt mà nó quan trọng đối với cả nhân loại, bởi vì nó là cái lý do mà giúp cho con người có thể có được những cái thành tựu giống như ngày nay. Và mình nghĩ là nông nghiệp nó còn gắn với con người từ khi mà con người sinh ra cho đến lúc mà con người bị diệt vong thì nó vẫn rất là quan trọng. Thế mình thích về nông nghiệp bởi vì mình thấy cái ý nghĩa của nó đối với xã hội. Và bởi vì mình ở Việt Nam nữa cho nên là những cái giá trị nông nghiệp nó bao quanh mình hàng ngày. Và mình cảm thấy rằng là chúng ta nên, nhất là cái thế hệ từ mình trở xuống đến các thế hệ trẻ bây giờ, nên nhìn nhận và đánh giá đúng về cái giá trị của nông nghiệp ở Việt Nam. Đương nhiên mình cũng sẽ vẫn phát triển những cái lĩnh vực khác, bởi vì người Việt Nam thì có các cái thế mạnh về sáng tạo, đúng không? Về nhiều cái lĩnh vực khác nhau, nhưng mà nên thừa nhận và chú trọng vào xây dựng những cái giá trị về mặt nông nghiệp, để một cái sản phẩm nông nghiệp nó không chỉ đơn thuần là những con số được mình đánh giá về xuất khẩu nguyên liệu thô, như là mình bán vài nghìn tấn trái cây, hay là mình bán vài triệu tấn cà phê, hay là vài triệu tấn gạo. Mình nên nhìn nhận nó giống như là cái giá trị đấy nó được đi từ đầu cho đến cuối, nó tạo ra những giá trị như thế nào. Yếu tố thứ hai khi mà nói về là Việt là tại vì lúc đầu tiên khi mà mình thích về nông nghiệp thì mình nghỉ dạy ở trong trường đại học, sau đó mình đi ra ngoài là bởi vì mình bị kích thích bởi việc là có một cái project về làm cà phê organic ở Lâm Đồng, và mình join vào cái team đó. Mình muốn rằng là đem những cái gì mà mình nghĩ rằng là nó có ý nghĩa thực thi nó, thì mình join vào cái team làm cà phê organic. Nhưng mà nó gặp những cái khó khăn rất là lớn trong cái việc là đưa một cái sản phẩm tốt đến đối với người cần nó, nhất là những cái sản phẩm nông nghiệp mà nó hơi nhạy cảm như là organic này kia. Thì tại thời điểm khoảng hơn 10 năm trước thì ở Việt Nam nó vẫn còn rất là xa lạ. Nhưng mà cái mà mình có được trong suốt cái quá trình làm
cái cà phê organic đó là mình được tiếp cận và uống rất là nhiều các cái loại cà phê ngon ở trên thế giới, ở khắp nơi trên thế giới. Và bởi vì mình hiểu một chút về nông nghiệp cho nên mình thấy rằng là để làm ra được những cái sản phẩm này ấy, thì nó phải dùng cái hàng trăm bàn tay lao động và khối óc của con người để mà làm ra được nó. Cho nên mình rất là trân trọng mỗi một lần mình uống một ly cà phê ngon là gần như là nổi hết cả da gà luôn. Bởi vì mình biết rằng là cái câu chuyện đằng sau một cái ly cà phê ngon đến với mình nó là rất là nhiều lao động và trí tuệ bỏ vào đấy. Thì quay trở lại là mình uống cà phê Việt Nam tại thời điểm đấy thì mình cảm thấy nó chưa ngon. Và vì cảm thấy nó chưa ngon cho nên là sau này khi mà mình lập một cái business về cà phê đó, thì mình đứng giữa cái việc đấu tranh giữa việc là bây giờ mình làm sao để làm tốt nhất cho cái business đó, hay là mình làm sao để làm tốt nhất cho cái đối tượng mà mình sẽ lấy nó để mà xây cái business đấy. Có nghĩa là mình sẽ làm sao để cho business của mình nó thành công, hay là mình làm sao để mà tận dụng tất cả các cái nguồn lực về nguyên liệu để làm sao trong khoảng thời gian ngắn nhất mình có được cái sự thành công về mặt tiền bạc. Mình hiểu rằng là Việt Nam sau một khoảng thời gian thì mọi người sẽ nói rất là nhiều về cà phê specialty hoặc là cà phê ngon, và những cái cà phê ngon đấy thì thực ra tại thời điểm mình bắt đầu làm thì nó đã hiện hữu sẵn rồi. Các cái quốc gia trồng cà phê ngon trên thế giới như là Ethiopia, Kenya, Honduras, El Salvador, thậm chí là Colombia hay là Brazil là họ đã có một cái lượng cà phê rất là ngon rồi. Và mình rất là biết là cái cà phê ngon đấy đến một khoảng thời gian thì họ sẽ nhập về và họ sẽ bán ở Việt Nam và bán ở khắp các cái quốc gia, như bây giờ mạnh nhất là ở Trung Quốc. Trong khi tại thời điểm đấy thì cái cà phê của Việt Nam ấy, nó chưa có được cái giá trị chất lượng tương xứng. Thế thì sau khi mà đấu tranh và phải lựa chọn thì mình quyết định lựa chọn những cái gì mà nó chưa tốt và dùng những cái nguồn lực của mình để làm cho nó tốt nhất có thể, thay vì cái việc là mình đã lựa chọn một cái nó đã tốt rồi và làm nó tốt hơn. Thì cái cà phê Việt Nam về cái chất lượng tại thời điểm đấy nó còn đang chưa tốt, và mình sẽ cố gắng làm sao để làm cho nó tốt nhất trong cái khả năng của mình, hơn là việc là mình sẽ mua một cái cà phê mà nó đã ngon sẵn rồi, sau đó về rang nó và đem bán. Thì thời điểm đấy là những cái thời điểm mà nó rất là khó khăn trong cái việc là làm sao để xác định được cái phương hướng. Cho nên chữ là Việt là nó xuất phát từ cái ý nghĩa đấy. Câu hỏi tiếp theo là câu hỏi mà em rất là mong đợi để hỏi anh. Đâu là năm thất bại, nếu mà có đến 5 cái đối với cái thương hiệu là Việt? Thì mình cũng chia sẻ là thực ra đối với một người làm kinh doanh thì quan điểm của mình thôi, mình không nhìn nhận những cái đó là thất bại. Bởi vì thực ra kinh doanh nó là một cái con đường mà ở trên cái con đường đi đấy thì mình cần phải fix rất là nhiều các cái vấn đề mà mình làm nó chưa tốt, và nó sẽ phải fix nó để làm sao làm cho nó tốt hơn. Hay là nó sẽ có những cái thử thách trên cái con đường đấy, nó sẽ không bao giờ là thuận lợi cả, và mình cần phải vượt qua nó. Nhưng mà nếu như mà nói về các cái điểm để mà mọi người nghe và có thể chia sẻ và dễ hiểu hơn thì mình xin chia sẻ mấy cái như này. Đầu tiên nhất là hồi đầu tiên là Việt bán cà phê là bán không được. Năm 2013 khi mà bắt đầu bán cà phê đó, kể cả là cà phê nhân với chất lượng tốt, thì tại thời điểm đấy mọi người gần như là chỉ mua về để thử thôi, chứ mọi người không có nhu cầu tiêu dùng nó. Và mình phải trả lời rất là nhiều các cái câu hỏi về mặt chất lượng. Đương nhiên mình biết rằng là cho dù mình có cố gắng và cố gắng hơn nữa thì cái sản phẩm mình tạo ra nó chỉ tốt hơn thôi, chứ nó không thể nào tốt được giống như là cái kỳ vọng của một người ta có cái nhu cầu về nó. Nhưng mà tại thời điểm đầu tiên thì cái sản phẩm mình tạo ra đó, mọi người hay có những cái nghi ngờ và mình rất là khó bán. Cho nên cái việc khó khăn đấy nó thúc đẩy mình là mình phải tự rang nó, mình phải tự protect cái business của mình, và mình phải làm cho nó làm sao để những cái sản phẩm mà mình làm ra nó có thêm giá trị và nó không được lãng phí. Mình không chỉ phụ thuộc vào cái việc là xuất khẩu cà phê nhân thô, mà mình còn rang cà phê và bán. Thế khi mà mình rang cà phê thì nó có thêm một cái khó khăn nữa là rang cà phê xong rồi để nguyên hạt, không ai dùng được nó hết.
Và cái vị cà phê khi mà rang ra cà phê nguyên chất thì nó nhạt, nó chỉ có mùi hương thơm thôi, chứ còn vị thì nó sẽ nhạt hơn so với những loại cà phê cùng thời điểm đó trên thị trường. Và mọi người cũng đặt ra rất nhiều câu hỏi là tại sao vị cà phê nó nhạt như vậy. Thế thì mình bán cà phê gói là bán cũng không được, cho nên mình phải mở quán để mà phục vụ cái cà phê đấy cho mọi người, pha nó theo đúng cách và cho nó thêm các cái giá trị và tạo ra rất là nhiều các cái món uống nó dễ uống để cho mọi người có thể sử dụng được nó. Như là cà phê thì đâu có phải bán espresso không, mình có thể bán cà phê với sữa như là cappuccino hay là cà phê latte, hoặc là mix nó với lại chocolate như là cà phê mocha, hoặc là Việt có một vài món rất là thú vị như là cà phê với kem dừa, hoặc là các cái món sáng tạo như là cold brew hoặc là cold brew margarita chẳng hạn, là những cái món mà mình nghĩ rằng là nó sẽ tạo nên cái sự thú vị và cái sự tiếp cận với mọi người nó dễ hơn. Là Việt còn có một cái khó khăn nữa, đó là tại vì mình rất là thích cái văn hóa cà phê của Việt Nam và mình thực sự rất trân trọng và mình muốn kế thừa và phát triển nó tốt hơn. Cho nên khi mà mới mở quán năm 2015 thì mình bỏ cà phê phin vào và mình bán kèm với cà phê máy và cà phê pha thủ công. Nhưng mà tại thời điểm đấy thì có một người bạn của mình, cũng là partner của mình, là anh Dũng, cùng làm với mình cái quán cà phê The Workshop. Anh Dũng với mình với lại vài anh nữa là founder của The Workshop. Thì anh Dũng có hỏi mình là Quang có chắc là hiện tại bây giờ đã phù hợp để bán cà phê phin và cà phê sữa chưa, hay là phải chờ nó một khoảng thời gian nữa để cho mọi người ghi nhận cái giá trị của cà phê Việt Nam, sau đó thì mình sẽ bán nó ở dạng cái cà phê mà nó phổ thông ở trên thị trường hiện nay. Thế thì khi anh Dũng nói vậy thì mình cũng suy nghĩ nhiều và mình cảm thấy rằng là nếu như mà cái cách thức mà mình phục vụ nó mà nó giống với lại những cái đơn vị khác đang làm trên thị trường thì đúng là mình không có tạo ra giá trị gì cho cái văn hóa cà phê của Việt Nam cả. Cho nên mình hold lại nó một khoảng thời gian rất là lâu, hơn 3 năm. Sau đó thì mình cố gắng nghiên cứu làm sao để mà là Việt cũng bán cà phê phin nhưng mà ở một cái giá trị khác, nó tạo thêm cái giá trị cho cái cà phê phin của Việt Nam. Hay là Việt cũng bán cà phê sữa đá, nhưng mà cái cà phê sữa đá của Việt thì nó là một cái giá trị khác, nó bổ sung vào cái sự phong phú của cái giá trị cà phê sữa đá của Việt Nam, làm cho mọi người tiếp nhận nó dễ hơn, thoải mái hơn, hơn là cái việc là mình sẽ làm ra một cái phiên bản mà nó bất kỳ ai cũng có thể làm được, hay là nó đã giống với những phiên bản khác rồi. Thì đấy là những cái mà hồi đầu tiên khi mà mình mới bắt đầu đó cho cái sản phẩm của mình tên là Việt. Thì đến cái thời điểm nào, ví dụ 2018, 2019 gì đó mà anh thấy rằng là cái thương hiệu là Việt nó đang đi đôi với cả cái việc là Việt Nam có khả năng sản xuất và đang sản xuất ra kể cả từ hạt cho đến những cái ly cà phê rất là ngon? Mình không có nhận ra điều đấy, là do mọi người chỉ mình, những người đến và mọi người cảm thấy rằng cái tên là Việt thì hồi đầu nghe nó có vẻ hơi không có thuận tai, nhưng mà nó có cá tính. Sau đó thì mọi người cảm thấy rằng là cái tên này nó hay, mọi người cảm thấy rằng là mình là một phần trong đấy, và cái đấy nó đem lại cho mình cái ý nghĩa là mình có một cái thương hiệu mà tất cả mọi người cho dù là có uống cà phê hay là không uống cà phê thì mọi người vẫn cảm thấy rằng là nó có một phần của mình nhìn thấy một phần của mình ở trong đó. Thì thực ra là mình làm với cà phê, nhưng mà mở rộng ra đó là như mình nói lúc đầu, đó là các cái giá trị về nông nghiệp của Việt Nam. Thì mình thấy nó có rất là nhiều các cái lĩnh vực về nông nghiệp mà Việt Nam cần phải có được các cái bước đi, không chỉ dừng lại ở việc là bán cái nguyên liệu thô, mà phải đầu tư về mặt kỹ thuật, về mặt sản xuất để tạo ra cái sản phẩm cuối cùng và bán ở trên thị trường. Nó mới tạo ra các cái giá trị gia tăng và nó mới đảm bảo cái mức độ an toàn. Ví dụ như về trái cây chẳng hạn, thì trái cây nếu mà mình chỉ bán cái trái cây thô không thôi thì lúc nào mình cũng sẽ nghe thấy cái câu chuyện rất là đau lòng là rất là nhiều các xe, hàng trăm xe container đem chở trái cây qua biên giới rồi không thông quan được và bị đổ đi. Thanh long, vải hay là dưa, đó là những câu chuyện đó rất là đau lòng. Thì mình nghĩ rằng là những cái nguyên liệu đấy nó nên được chuyển hóa thành những cái sản phẩm có thể phục vụ ở trong các cái quán, nhà hàng, hay là những cái sản phẩm bán ở trên kệ trong các cái siêu thị tiện dụng hoặc là những siêu thị lớn, trở thành cái nước trái cây để làm sao mà
nó không còn quá phụ thuộc vào cái việc là chỉ bán nguyên vật liệu thô nữa. Thì mình muốn làm là Việt nó giống như là một cái mô hình để cho mọi người nhìn thấy rằng là cái cà phê nó xuất phát điểm là một cái trang trại cà phê, sau đó nó được thu hái và sản xuất, nó được tạo ra các cái gói, hoặc là nó là cái nguyên liệu để phục vụ ở các cái quán, và nó đi từ đầu là từ farm cho đến tận cái ly của mình, hay là đi tận vào trong bếp nhà mình, thì nó sẽ kích thích các lĩnh vực khác như là trái cây này, hay là thủy sản này, hay là lúa gạo này, hay là các cái loại nut như là điều, hoặc là các loại đậu của Việt Nam. Các cái vấn đề liên quan đến nông nghiệp, mọi người có một cái hình dung cơ bản về cái chuỗi giá trị mà nó tạo ra từ đầu cho đến cuối, để mà mọi người cùng cố gắng mình xây dựng cái nền nông nghiệp của Việt Nam nói riêng và cái nền kinh tế của Việt Nam nói chung nó tốt hơn lên. Em chỉ có một câu hỏi nữa thôi. Rõ ràng là cái ý nghĩa của anh Quang đối với một cái thương hiệu tốt, một cái sản phẩm tốt, cũng như là một cái thương hiệu nội địa nó khá là rõ ràng. Thì đâu là 5 thương hiệu nội địa khác mà anh cũng rất là ưa thích? Lại là con số 5 hả? Để nghĩ về 5 cái thương hiệu mà mình tự hào chia sẻ thì mình không có quá bị chi phối bởi cái tên, mà mình thường tìm thấy cái ý nghĩa ở những cái con người mà mình đã từng gặp, đã từng biết. Cái linh hồn của cái thương hiệu đấy nằm ở cái người lập ra nó, hoặc cái đội ngũ đang làm ra nó. Mình xin chia sẻ một chút là vì sao mình nói về 5 cái thương hiệu này, là bởi vì 5 thương hiệu này nó có một cái điểm chung, đó là mình nhìn thấy ở những cái con người đang làm nó, những cái khát khao muốn tạo ra một cái giá trị thật sự là tốt dành cho xã hội. Thì mình không có quản nó là cái thương hiệu nhỏ hay là thương hiệu lớn, mình chỉ đánh giá nó ở cái phương diện là những cái khát khao để tạo ra những cái giá trị tốt nhất cho người khác thôi. Mình chia sẻ 5 cái tên mà nó xuất hiện trong đầu mình. Cái tên đầu tiên là mình nghĩ là một cái thương hiệu khá là lớn ở Việt Nam, họ có lịch sử rất là lâu năm rồi, trên 50 năm mình nghĩ vậy. Và cái quá trình của họ nó có những cái bước thăng trầm, nhưng mà nó tạo ra cái thành tựu rất là lớn cho xã hội. Và mình có may mắn được nói chuyện và được dành thời gian với cái người mà là sáng lập ra cái thương hiệu đấy, đó là chú Lý Ngọc Minh, là người sáng lập cái thương hiệu gốm sứ Minh Long. Thì gốm sứ Minh Long là mình nghe câu chuyện của chú Minh kể, thì mình thấy rằng là cái khát khao của cái thế hệ trước làm cái điều gì đó tốt đẹp cho xã hội, nó thôi thúc và nó làm cho người ta làm việc nó không có giới hạn, và mình rất là trân trọng chuyện đấy. Thì gốm sứ Minh Long mình thấy rằng là họ làm ra được một cái, tại vì ngày xưa thì các cụ hay nói là nhà sạch thì mát, bát sạch ngon cơm, đúng không? Mỗi một gia đình Việt Nam có được những cái bộ dụng cụ dùng để ăn uống hàng ngày rất là sạch sẽ và nó tốt cho sức khỏe. Thì đó là cái ý nghĩa mà thương hiệu gốm sứ Minh Long đã làm được. Cái thương hiệu thứ hai chắc Long sẽ hơi bất ngờ chút xíu. Cái thương hiệu này nó nằm trong ngành F&B, và hiện tại họ có hơn 10 cửa hàng ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì mình cũng khá là thân với lại hai anh chị founder của cái chuỗi nhà hàng này. Nhà hàng này tên là Papa Shop. Thì anh chị founder của Papa Shop là cái mong muốn của anh chị là làm sao để mà cho giới văn phòng, học sinh, sinh viên, những người đi làm ở Sài Gòn có được một cái bữa ăn nó ngon, nó an toàn, tốt, đảm bảo sức khỏe, và cái giá cả nó rất là phải chăng để mọi người có thể tiếp nhận được nó. Cho nên là Papa Shop là họ rất là chú trọng về cái việc sử dụng nguyên vật liệu và các cái giải pháp về đồ ăn nóng sốt, làm cho mọi người cảm thấy rằng là họ cảm giác rất là yên tâm trong cái việc sử dụng đó. Và mình thấy rằng là cái người mà founder của cái thương hiệu này thì họ rất là chú tâm trong cái việc là làm ra các sản phẩm để cho người khác cảm thấy có cái trải nghiệm tích cực về cái sản phẩm của họ. Cái thứ ba thì mình chia sẻ một cái câu chuyện về một cái không gian nghệ thuật
mà hiện tại bây giờ thì các bạn đang bắt đầu làm ở trên Đà Lạt. Và mình hy vọng rằng là với cái quan điểm và cái sự nỗ lực của team này thì trong khoảng thời gian tới sẽ có rất là nhiều những cái mô hình các cái hub như vậy về nghệ thuật nó sẽ được lan tỏa ở Việt Nam. Đó là cái không gian nghệ thuật phố Bên Đồi ở số 10 Lý Tự Trọng ở trên Đà Lạt. Thì founder của phố Bên Đồi thì mong muốn rằng là làm sao để mà có một cái không gian chia sẻ và tập trung vào trong việc trải nghiệm về nghệ thuật, để đem cái nghệ thuật nó gần hơn đối với mọi người. Và mình cảm thấy rằng là như hiện tại thì người Việt không còn gặp khó khăn quá nhiều về những cái vấn đề liên quan đến vật chất, nhưng mà về mặt tinh thần thì mình đang rất là bị hạn chế. Cho nên những cái không gian kiểu như vậy, như là phố Bên Đồi, thì mình cảm thấy rằng là nó rất là ý nghĩa. Một thương hiệu về thời trang này thì mọi người đều biết hết, cái này thì mình xin nói ít thôi. Thì mình gặp anh Kỳ với Hân là founder của Một. Và cái câu chuyện Một nó rất là kích thích đối với mình. Cái suy nghĩ đơn giản nhưng mà kèm với cái sự quyết tâm và cái quá trình mà tạo ra Một thì mình cảm thấy là rất là ý nghĩa. Và mình rất là trân trọng những cái người mà đang tiếp nối cái câu chuyện này. Một cái tên cuối cùng mình nghĩ chắc là nó sẽ đây là cái nhìn nhận của mình, bởi vì mình không quá quan trọng về thương hiệu, mình chỉ quan trọng về con người thôi. Và cái con người nào khi mình thực sự hiểu được họ thì mình cảm thấy mình trân trọng chuyện đấy. Cũng giống như là với team Vietcetera thì mình cảm thấy là các bạn trẻ và với cái sự nỗ lực và cái năng lượng của các bạn thì mình thấy rất là trân trọng. Thì trong rất là nhiều năm mình có cái cơ duyên được làm việc với một cái đơn vị gọi là Báo Tuổi Trẻ. Mình gặp rất là nhiều người ở trong Báo Tuổi Trẻ, và cái cách thức mà các bạn chia sẻ về câu chuyện về cái giá trị mà các bạn ấy mang lại về mặt thông tin, rồi đối với xã hội nói chung, cảm thấy rằng là mình cảm thấy rằng là nó rất là có ý nghĩa đối với mình. Quan trọng là ở đây là con người, những người làm việc ở đó họ có được những cái giá trị mà mình rất là ghi nhận. Thì đấy là 5 cái mà mình muốn chia sẻ với mọi người. 5 cái là mình nghĩ là hơi nhiều rồi. Vâng, nhưng mà cũng rất là cảm ơn anh Quang đã đồng ý làm khách mời đầu tiên cho chuỗi series này. Thật ra là một trong 5 thương hiệu mà anh Quang nhắc đến sẽ là một trong những khách mời sắp tới của cả chương trình nữa. Thật ra thì như qua những cái chia sẻ của anh Quang có thể thấy rằng một cái thương hiệu nội địa không chỉ có cái mác hay là có cái tên bằng tiếng Việt, mà đằng sau đó là những cái khoảng thời gian, những cái nỗ lực, những cái giá trị rất là cốt lõi và một cái sản phẩm rất là tốt để mà dần dần gọi là tổng hòa lại với nhau, để có thể gọi là tạo nên được một cái mà chúng ta gọi là cái thương hiệu nội địa. Thì tập podcast này Long xin kết thúc ở đây. Xin cảm ơn anh Quang rất là nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong các tập sau.